Okay, so let's resume with Unit 5. So the first 5 task types that we mentioned from 6 task types. 1 to 6, we have finished them already. So this is Unit 1 till 3. And I will not work with Unit 4 in class because this will be your self-study at home. And the reason is just because I don't think that these 2 task types need specific guidance from the teacher. You can definitely work on them alone because the strategies for them are very similar to the things that we have already discussed beforehand. So today I will focus on Unit 5, which are going to focus about select from a list, which is a different task type. And also today we will focus specifically on yes, no, not given. So it's similar to last time, true, false, not given, but there is a bit of a difference in the way that the text is written. So usually the nature of the text is, if you can remember from last time, it's more complex and it's more argumentative in nature. So it shows the tone and the attitude of the writer more pronouncedly. So that means that it doesn't present information as dry facts like last time when we worked with true, false, not given. So now we have to have a bit higher level of reading and be able to identify the different nuances that is kind of implied and not explicitly stated out in the text. So in English, there's the phrase called read between the lines. Do you know what it means? Read between the lines. So when we read, there are different lines, right? But read between the lines. Does anybody know what this means? It means to read the message that is kind of, not really hidden, but implied behind the texts that you cannot actually point out specific words that correspond with the meaning. And the reason why I'm mentioning this thing, reading between the lines, because for me, when I teach IELTS, especially IELTS reading, I always consider this task type, yes, no, not given, to be the closest type that you might see in a real academic setting in which you have to read proper articles that are published by well-known authors or by very established publishers, because these types of articles, they are very dense in jargons, in technical terms, and the way that the writer formulates the argumentation is a lot more complex. So it requires a much higher level of reading fluency. So yeah, reading between the lines means you really have to use critical thinking and be able to kind of see the message that is behind the text. Nói nhiều như vậy để mọi người chỉ là để connect nó một chút với cái việc đọc sau này của mọi người, nếu mà mọi người sau khi đã thi IELTS xong rồi và dùng tiếng Anh để sống tiếp ấy. Đấy thì rất là muốn lưu ý là với những ai mà có ý định đọc trong một cái môi trường học thuật thực sự thì cái kỹ năng read between the lines, nghĩa là đọc được cái ẩn ý của tác giả đằng sau những cái ngôn từ mà họ dùng ấy, đấy thì nó rất là quan trọng và nó sẽ là một cái survival skill cần có, đặc biệt là cho graduate school, cho những cái chương trình mà nó rất là nặng về học thuật và require a lot of reading, right? But when it comes to actually doing the task type, it's not too much different from what we covered last week, which is true, false, not given, right? So the only difference here is that we don't work with facts anymore. We work with
the claims or the views of the writer. So again, if the statement agrees with what the writer claims in the text, then we view it as a yes statement, right? However, if the statement contradicts, if the statement contradicts what is written in the text by the writer, then we say no, right? So this is not factual information anymore. It works with, we're working with opinions. So yeah, that's why it's yes, no. Or if we cannot identify whether or not he or she agrees with this statement, then it's not given. Okay. Với cái dạng bài này thì nó sẽ có một cái tricky hơn một chút, đấy là thỉnh thoảng thì những cái câu statement mà người đọc sẽ thường thường bối rối là mình nên chọn no hay là chọn not given. Đấy thường là một cái gọi là common difficulty của thí sinh học để thi IELTS. Đó, thì hôm nay chúng ta sẽ nói kỹ hơn một chút về cái việc làm thế nào để phân biệt giữa no và not given. Thì chúng ta sẽ có một cái slide nói nữa để nói kỹ hơn. Ok. Thì đây tức là đây là một cái slide sẽ giúp mọi người phân biệt được rõ hơn, kỹ nhất có thể, làm thế nào để to distinguish between statements that we have to say yes or no or not given to. Thì đấy, tức là cái text, cái passage nó có mention cái ý được nói đến trong statement hay không. Nếu mà không, tức là nó không liên quan, đúng không? Không được mention thì nó sẽ là not given. Còn nếu là yes, nó sẽ có hai khả năng xảy ra. Đấy là ok, cái thông tin đấy nó được đề cập đến ở trong text. Thế thì cái info đấy nó có express exactly the same thing, tức là kiểu code 100% luôn đấy, tức là paraphrase của nhau luôn đấy. Nếu mà có thì chúng ta sẽ làm là yes, đúng không? Nhưng mà nếu mà không thì sẽ có hai tình huống nhỏ nữa xảy ra. Đấy là ok, thế thì nếu mà thông tin ở trong text nó không giống hệt như là statement, thì cái phần mà nó dôi ra ấy, nó không giống ấy, thì chúng ta có thể correct it basing on the information from the text, tức là có sửa được không? Alright. Nếu mà sửa được thì tức là nó là no, tức là nó tức là có clue ở trong text cho chúng ta biết được là tác giả nghĩ theo kiểu khác hẳn, ngược hẳn. Đó thì nó sẽ là no. Còn nếu mà sao nhỉ? It seems strange, it seems not correct, but we cannot find the exact evidence to turn it into a correct statement, then it is not given. Ok. Lý thuyết là như thế, còn đến lúc vào thực hành thì mọi người sẽ hiểu rõ hơn. Đấy, sẽ có trong lúc thực hành sẽ có gặp những một số câu mà nó hơi bị, nó sẽ design cái statement nhìn nó rất khó để phân biệt là câu này nó sẽ là no hay not given. Thì với những câu như vậy mọi người nên go back to this slide so that it can help you just really distinguish between the different options. Nhớ nhá, đây sẽ là những cái câu hỏi chúng ta sẽ phải hỏi bản thân khi mà làm cái dạng bài này. Okay, so just ask yourself very specific questions and it will definitely lead you to the correct answer. Okay, let's go back to the book for a little bit. I will share a different screen now. So today we work with a different topic, history. Okay, now Khoa and chị Linh, are any of you interested in history in general? I do. Okay, that's a good plus, right? Because when we encounter a topic that either we know a lot about or have experience in or have interest in, then usually it boosts our confidence, right? So I have interest in history after I graduated from high school. No, that's common, because the kind of history that we learn in school is kind of doctrinated, right? So it's written by it's written in a way that is very political, because there is an agenda behind the way that people write history books. And it's actually one the worst part of history in high school is that I have to learn those by heart, remember those by heart, and that's ridiculous, right? From high school, and I find a lot of interesting source of information on the internet related to history books, and I turn out to like it.
Yeah, I mean, that's a really good but that's actually something that I think everybody should have actually. And the school system does a very bad job of encouraging students to be interested in history because everything comes from history, right? Yeah, and actually history of education is one very big subfield, I would say, in the discipline of in a research discipline that I worked with in my master's program. It's very important, and it's also very political, and that's why it's kind of dangerous to involve oneself into that world, because you can go to jail if you write something that's controversial. Yeah, so but it's also very interesting what I was able to learn, because yeah, I learned a lot of things that I could not get access to before I went to study abroad. And these things are also not really talked about in depth in public discussions, yeah, or even on the internet. So yeah, I mean, if we have more time, then let's discuss more. But Hua already looks very uninterested. So yeah, now Hua, let's come back. Không nói về game phát là buồn ngủ luôn đúng không? So history is a topic that is commonly that you can commonly find in IELTS in general, and well, in academic settings. Well, yeah, IELTS in particular, and in academic settings in general. So especially when we go outside, like we go abroad or interact with people from other countries, then for me, I see this thing where people ask about history a lot, especially with Vietnam, with a very rich and complex history. Yeah, people were very interested in how Vietnam came to be the way that it is today. So it's something that we should really equip ourselves with sufficient knowledge, right? So yeah, that's it. We're not going to talk about Vietnamese history today. So as you can see from the picture here, now, Hoa, what do you see here? What do you think are being depicted here? There's a man holding something. It's like a church. I don't know what this is, but this one is a sword, right? Right. Kiếm, a sword. Wait for me a minute. Okay. And the two ladies, like queen or like something. So the lady in the middle, she's wearing a costume or an outfit that looks very luxurious, right? Looks very fancy. And you can see the patterns here are similar to the ones you can see on the king, on the man. So maybe this is the king and this is the queen, because their costumes look like they're made from the same design. And yeah, and then there are also other people in the picture. And you can see that the clothes here are not similar to the clothes that we're wearing right now, right? So this is very old, back in the past. And especially in the Western world, this is a very different era. And the word I think that we can use to describe this type of era is 2 seconds. I have to my cat is distracting me, so just give me 2 seconds. Okay, sorry. Now monarchy. What does it mean, monarchy? Monarchy. Mm. Monarchy. Linh, are you familiar with this word? Kiểu có vua có hoàng hậu gọi là cái gì nhỉ? Gọi là cái gì? What is monarchy? Vương quốc cái gì? No. Kiểu
Anh nhớ rồi. A country that has a king or a queen. Chế độ gì nhỉ? Quân chủ. Yeah, quân chủ tức là sẽ có vua hoặc là hoàng hậu, right? It's a different it's a very distinctive form of government that we don't typically have anymore in the modern world, right? But in some parts of the world, they still have this this type of institution going on. So, yeah. So, which countries still have a monarchy today? Do you know? Can you mention some countries in the present that still have a king and queen and like a royal family? UK. Yeah, the UK, right? Very famous royal family. Also has a lot of drama. Japan. Japan, yeah. So yeah, both in the West and in the East. Cambodia. Belgium also, actually. Yeah. Oh yeah. Belgium Kingdom. Brunei. Exactly. Very royal, right? Lots of gold there. So yeah, you can see examples from all over the world. So this is a very interesting thing. Vietnam doesn't have this anymore, right? But yeah, we're gonna read a text related to different monarchs in the past that have very strange habits. So these are some of the special figures that we can learn more about in history. Okay, and before we do that, let's look at some of the words related to the topic of monarchy today. So as you can, well, yeah, from this picture as well, like Hua just mentioned, right? The clothes here, we can obviously see that they're very rich people. And not just rich, but also very royal, right? So there are going to be some words that we can immediately associate with when we think of the word monarchy or the word royalty. So now let's look at this box. There are in total 12 words. And what I need you to do right now is to pick out 5 words in this box that are not specifically associated with royalty. So let's do it together, okay? Now, monarchy, chế độ quân chủ, right? Is it related to royalty? Yes. Right, so we cannot choose this. Okay, chế độ quân chủ, danh từ. Dynasty, what is dynasty? Does anybody know? Triều đại. Very good, triều đại. Đúng rồi. Triều đại các nhà vua khác nhau, đúng không? Những cái ông vua ông vua gì nhỉ? Những cái thời kỳ nắm quyền khác nhau của những ông vua. Okay, so dynasty, is it related to royalty? Yes. Actually, no. It can be, but not that closely. So this is actually the first word that is not specifically associated with royalty. Royalty ở đây nó là có cái nghĩa là quý tộc, đúng không? Tức là nó yeah, like special kind of blood, đúng không? Con của trời mà. Right? So cái từ dynasty này thì nó chưa diễn tả được nó không diễn tả được cái nghĩa cái sự quý tộc của thời phong kiến nó. Okay, next word, sovereign. What does it mean, sovereign? This is an adjective. Khoa, do you know? Sovereign. Have you seen this word before? Never. Sovereign. Sovereign. Let me guess, like a someone's in the royals. Yep. King or a queen, right? Exactly. That's what it means. But in Vietnamese, what do you think it's called? Supreme ruler. Supreme, like the yeah, the one with the highest power. Người có quyền lực.
không chỉ là người có quyền lực mà chính là ông vua chúa luôn đó, ông vua hoặc là bà hoàng hậu luôn đấy, tức là chỉ cái người mà nắm quyền cao nhất ở trong một cái chế độ quân chủ, right? So sovereign, gọi là cái gì, chúa tể cái gì, tiếng Việt gọi là gì nhỉ? Yeah, just wait. Sovereign power. Yeah, quyền lực tối cao, right? Khi nó tính từ nó nghĩa là quyền lực tối cao, khi nó là danh từ nó nghĩa là cái người mà có cái quyền lực tối cao đó. Ok, thế thì nó có liên quan royalty không? Rất, đúng không? Ok. Emperor, what does it mean, emperor? The head of an empire. Empire là một đế chế, right? So emperor is also king or queen. Okay. Yeah. Vương quyền, những người đứng đầu. Rule, trụ trì, xin lỗi, gọi là không phải là trụ trì. Rule, when it's a verb, it means to lead, right? To lead something. So do you think it's specifically related to royalty? Not really, right? Rule. Rule đây là động từ nhá. Rule nghĩa là giao quyền hoặc là thống trị hoặc là lãnh đạo. Rule, reign. Reign thì lại là một từ lại có nghĩa royal, bởi vì là nó nghĩa là gì nhỉ? Trị vì, đúng không? Thì chỉ có vua chúa thì mới trị vì được thôi. Đó, thì reign là như thế. Trị vì. Đây là những cái từ mà nó khá là cụ thể cho cái bối cảnh là chế độ quân chủ trong not really in the past, because even nowadays people still have it, right? But yeah, so in this context we have to use these specific words. Abdicate nghĩa là gì nhỉ? What does it mean, abdicate? Does anybody know? Huh? I've seen it before. Abdicate is a verb. Abdicate means to give up the role of a monarch. So it's like a king retiring from his position. Tiếng Việt gọi là gì? Cái từ Hán Việt của nó là gì nhỉ? I don't remember. Thoái ngôi à? Thoái, đúng rồi. Thoái vị à? Thoái vị, right? I think so. Thoái vị. Okay, so he deliberately gives up his position, doesn't want to do it anymore, doesn't want to be king anymore. Thoái vị. Thì đây là một từ đấy cho king, thế nên là nó cũng là royal nhá. Còn leader là một từ rất là chung đúng không? Thời hiện đại leader cũng dùng leader được, leader của một nhóm làm việc ở trong đại học thôi cũng là leader được. Ok. Era là một gì nhỉ? Một thời, đúng không? Đây là cũng là một từ rất là chung mà nó không chỉ là dùng trong context royalty. Ok, heir, what does it mean, heir? Người thừa kế. Ok. Heir, nhớ nhá, âm h này là âm câm. Thừa kế hoặc là người thừa kế. Thì cái từ này cũng dùng ở trong bối cảnh hiện đại. Ví dụ như là con thì là thừa kế lại của bố mẹ chẳng hạn. Đấy thì nó không nhất thiết phải là thừa kế lại của một người có royal status. So heir is also a word that we need to circle here. Ok. Còn Regan và coronation đều là những từ royal. Coronation nghĩa là lễ không phải là lễ đăng quang là hoa hậu mất rồi. Cái lễ mà lễ mà để đây ông này là ông vua ấy, cái gọi là lễ gì nhỉ? Lễ gọi là gì? Tiếng Việt là gì nhỉ? It's like the official, the ceremony to officially introduce that somebody becomes a monarch, right? So I don't know what the word is in Vietnamese, but you get the idea, right? So anyway, so you can see that these are very specific English words that we have to know the meaning of before we jump into a text that talks specifically about monarchs in the past.
Okay, so you can look at the text that we will work with today. It is called eccentric leaders. Hoa, what does it mean, eccentric? Do you know? Eccentric. Chỉ cần mỗi từ này thôi. Okay, it's okay if you don't know it. Chị Linh, do you know? So No. eccentric means weird, strange, abnormal. Okay, weird, hơi bị kiểu lập dị ấy. Tức là cái bài này sẽ nói về những cái ông vua hoặc là bà chúa thời ngày xưa mà được biết đến là những người khác với những người trị vì khác, đúng không? Yeah. Okay, eccentric leaders. You can already see that, yeah, this text is pretty interesting. I also like it. So before we do some questions, try to answer some questions, yes, no, not given questions related to this. Let's look at the questions on the previous page, page 93. Now, skim the text quickly and answer the questions. What is the purpose of the text? Okay, to inform and entertain, or to argue and persuade? Persuade nghĩa là gì nhỉ, chị Linh? Do you know? To try to make others believe the thing that you are thinking. Yeah, to convince, right? So it's more argumentative in nature. And the last one is to criticize. So this one is very strong, đúng không? To point out the bad things, right? So you have to skim through and don't read in detail, okay? Just skim through and see what is the purpose here. Đọc được cái vị của cái bài text này. Đấy. And second question, which of the following do you think summarizes the author's view on royalty? Tức là ông này nghĩ gì về cái về royalty? Is he pro royalty or anti royalty or neither? Okay, I'll give you about, wait, this text only spends one page. Let's take about 4 minutes, skim through, and okay, 5 minutes, and answer the two questions. Nếu mà muốn nhìn to hơn thì mọi người có thể bật cái PDF ở trong máy của mình lên. Which page is it? It's page 94. Eccentric leaders.
Okay, one more minute. Okay, Jiling, do you have your answers ready? If you have one, that's okay too, because we don't have too much time left. You can just put in your answer for number 1 or 2. Okay. So now let's look at number 1. What is the purpose of the text? Inform and entertain. So we can see that that option A is kind of the most neutral one out of the 3 options, right? Inform nghĩa là tôi chỉ là cho biết thêm thông tin thôi đúng không? Và entertain, yeah, to kind of provide not a dry picture of monarchs in the past, but talks about their personality, very interesting things that happened in their lives, right? And what made them different from other monarchs of the time. So, yep. Number 1 is A, to inform and entertain. I can see that this one is not difficult for you, but probably number 2 is, yeah, it's going to take more time. So which of the following do you think summarizes the author's view on royalty? Now, Jiling, why do you think it is C? Why? What is the reason here? Actually, it took me some time to think about these questions because in the last, especially in the last paragraph, paragraph G, yeah. The author says that the last sentence, one thing we should celebrate royal eccentricity. So it may lead me to choose A, but I'm not sure, so I choose C. Okay, very good point. What about you, Hua? You also choose C. Can you add to Jiling's explanation? I mean, this part is very important, right? Yeah. Celebrate here has a very positive connotation to it. So it's yeah, we can be tempted to answer this question as A. But here again, let's look at the question summarizes. So this the option that we choose has to kind of show us the overall tone of the text, not just one paragraph, but overall, right? So yeah, so why is it not A? Huh? Can you add to what Elaine just said? Why did you choose C? You asked me? Yeah. Chị Linh, yeah. Chị Linh just said that she chose C because so like cố lên. someone who is royalty would be unlikely to write a text that focus on the eccentricity of royalty and someone who is Khoa đang đọc answer key à con? no. Are you reading out the answer key? And Are you referring to the answer key in the book? no,
You may be, right? That's okay. So đúng rồi, tức là nhá, ở đây đơn giản người ta đang hỏi một cái thái độ của tác giả đúng không? Cái nào nó tóm tóm lại cái quan điểm của tác giả về về royalty. Royalty nghĩa là gì? Ờ, sự quý tộc, về cái tầng lớp quý tộc ở trong lịch sử. Pro nghĩa là ông ấy rất là ủng hộ đúng không? So it means that he talks about these people in a very positive light. Anti means he hates these people, right? Anti is a very strong word, so he's opposed to monarchs or to these eccentric leaders. But C doesn't show any specific attitude. Thế thì cái đoạn mà chị Linh vừa mới point out ra đoạn G ấy, đấy là nó có cái từ positive ấy, thì đây sẽ chỉ là một đoạn thôi. Right? This is only paragraph G, so it cannot be the overall tone here. So yeah, it cannot be A. And the reason why it's not B is, yeah, like Khoa just said, một người mà ghét thì sẽ không viết về những ông này rồi. Thế thôi. Đây là lý do duy nhất. Thế nên là không phải A, không phải B, nó phải là C. All right. So yeah, just don't think about it too much. So now let's go to the actual questions here. Yes, no, not given. Okay, let's try to answer these 3 questions in exercise 13. Are the following claims made by the writer? Right, yes, no, or not given. Để tiết kiệm thời gian thì Khoa, you do number 1 and 2, and chị Linh, please help me with number 3. And when you're done, put your answers in the chat box. Okay, Khoa, are you done? Xong một câu cũng được. Yes, just 1 minutes. Okay, okay. Cố lên.
Okay, I can see that both of you have finished. Let's start with number 1. Countries should be ashamed. Wow, what is ashamed? What does it mean? Alo, Khoa ơi. What does it mean? Can you help me? Ashamed nghĩa là gì nhỉ? Xấu hổ. It's a negative thing, right? Xấu hổ, tủi hổ. Yeah, to feel shame. Countries should be ashamed of their eccentric monarchs. Now you choose no. What is the reason here? Con tìm thông tin đoạn nào nhỉ? Alo Khoa. Where do you find the answer? I find it like for one thing we should in the why last sentence like Khổ thân cả Khoa và chị Linh nhìn mà hai người mệt mỏi quá. Cố lên, sắp xong rồi. Khoa ơi, đây nhá, đây. Nó chính là câu cuối này. Đây này, after all, we all have our own strange habits and quirks, đúng không? Tất cả chúng ta đều có những cái thói quen rất là kỳ cục. Quirks là những cái đặc điểm mà nó hơi kỳ quái, mà nó hơi kỳ dị một tí ấy. Đấy. I for one think we should celebrate royal eccentricity, đúng không? Đấy, đoạn này ông nói rất rõ là tôi nghĩ là chúng ta nên celebrate những cái sự kỳ cục này của bọn quý tộc, đúng không? Bởi vì là it certainly makes reading history much more interesting, đúng không? Thay vì việc chỉ học những cái fact rất là khô khan. So here, yeah, we can say that we can see that the author doesn't think that countries should be ashamed, but quite the opposite, right? They should celebrate the eccentricity here. So đúng rồi, đáp án chính là no. Very good. Number 2, all of the rulers were replaced by close relatives. Why do you think it is not given? because the text only mentions in the case of Charles Đúng VI. rồi. Charles, number 6. Charles đệ lục. Đúng rồi, đệ lục. Ok, đúng rồi. Còn những người khác không có mention, đúng không? Nên mình không biết được, nên là mình sẽ chọn là not given. Chính xác. Number 3. Yeah, number 3, chị Linh, can you help me? You guys obviously said in the text. Yeah, paragraph C, right? The last sentence, had he left there, Russian history may well have gone in a different direction. Exactly. So that's the paraphrase here. Yeah, here. Might well have gone in a completely different direction. Đây đúng không? Had he left an heir, người kế vị, đúng không? Okay. If Fyodor had children, so children here means heir. Mọi người cố gắng thêm một chút nữa thôi nhá. Học nốt một cái task type cuối cùng, đấy là select from a list. Đây là một loại không khó nhưng mà cũng không quá dễ, nên là nhưng mà chỉ cần làm 2 bài tập thôi là mọi người sẽ hiểu vấn đề. Ok, đây là một cái ví dụ của dạng bài select from a list này. Tức là chúng ta sẽ có một bên là statements, đúng không? Tức là cũng là những cái câu statements ấy, nhưng mà thay vì là chọn yes or not given thì sẽ có một cái loại thông tin khác, đấy là gọi là làm sao nhỉ? Options, và đây chính là cái list mà mình sẽ cần phải chọn ra. Và cái list này thì thường nó sẽ là gì nhỉ? Bao gồm những cái tên rất là cụ thể được mention ở trong bài. Yeah, very specific details, and usually there are names of people or names of programs or of a film, for example. So very specific details that you can see in the text. Thì với cái dạng bài này chúng ta sẽ phải đây, match each statement with the correct person, tức là sẽ match xem là
tác giả ở trong bài viết ý, đã nói điều này về người nào, đúng không? Đấy thì và cái nhiệm vụ của chúng ta sẽ phải là vẫn là chạy theo câu hỏi thôi, và sẽ phải điền xem là đấy là ứng với mỗi statement thì đây là cái câu mà tác giả đã nói về người nào, thì mình sẽ điền theo gì à? Loại trừ theo những cái tên mà đã được mention ở trong list này. Thì cái cách mà chúng ta sẽ làm bài này đấy là chúng ta sẽ không follow, làm sao nhỉ? Well, it depends. Cái việc đầu tiên mà chúng ta sẽ cần phải làm khi nó đọc bài này đấy là sẽ không nhìn hết cả passage nhé, bởi vì nó sẽ tốn thời gian. Okay, if you see if you see this type of task type, then the first thing you have to do is to actually locate, to circle all of the names of these people that you can find in the text. Okay, so now let's look at let's do exercise number 6 here. Với bài này mọi người tạm thời không nhìn vào đoạn này nhá, chỉ cứ nhìn vào cái bảng này thôi, và cái box này thôi, và nhìn lại vào paragraph, các paragraph từ A đến G, xem là các cái tên này được mention ở đoạn nào. Okay, so Khoa, can you help me with Caligula and George the third, and chị Linh help me with Charles number 6. Sorry, number 6 chứ. Charles the sixth and Fyodor the first. Okay, tell me which paragraph can you find the names in? Very, very quickly. Which paragraph here? Okay. Oh, are you okay? You look very tired. It's still good. Okay. Are you done? Just a minute. Okay, chị Linh already finished with Charles and Fyodor. Chị Linh tìm đúng rồi. Hai ông này ở đoạn B và đoạn C. Okay, Caligula. Which paragraph here? Nào Khoa, Caligula là ở đoạn nào đấy? Paragraph. Paragraph E. Very good. It's paragraph E. And next one, George the third. Paragraph. Paragraph D. Gì nhỉ? Paragraph D. D, đúng rồi. Thì đây chính là cái việc chúng ta sẽ phải làm khi mà chúng ta gặp cái dạng bài này kể ở trong bài thi thật nha. Đấy là đừng cố gắng không đọc trước statement, ok, mà phải nhìn vào cái list này trước, bởi vì nó là những cái thông tin rất là ngắn và rất là cụ thể, thì chúng ta sẽ phải đảo mắt ở trong toàn bộ cái đống text to đấy, và khoanh những cái đoạn mà nó có mention những cái tên này, và chúng ta sẽ chỉ cần đọc xung quanh những cái từ đấy thôi để tìm ra câu trả lời cho cái dạng select from the list này. Okay, I will turn back to the slides for a little bit so that you can understand more about the action plan for this task type.
So okay, so I emphasize again, okay, you don't need to focus on the whole text to finish this task. Just focus on the parts that mention the options in the list. So that's step 2. Okay, step 1, read the instructions so you know what task type this is. Step 2, do the thing that you just did, right? Scan the text to find the specific words in that are given in the list of options. And then after that, you go back to the statements and underline the keywords to know what specific statement, sorry, which idea is mentioned in each statement. Okay, and then when you read, remember, try to follow the order of the options, not the order of the questions. This is going to save you time, and time is what we are working against here in IELTS, because 40 questions in 60 minutes, it's again not a lot, right? So yep, just skim around the words that you've just circled and read the information and try to form an understanding of what the author is talking about in terms of that specific person, and then go back to the statements and see which one fits the best. Okay, so you nhớ nhá, you focus on the people on the list, in the list itself, not on the order of the question. So this is the difference, the biggest difference between this type and the previous types that we studied. Okay, thì đấy step 4 và 5 vậy thôi. Nhớ là cái order nó sẽ khác một chút, là mình sẽ focus vào cái list hơn. Sau đó thì vẫn thế thôi. Trong lúc làm thì nhớ là viết vào lề và sau đó thì double check. Ok, chúng ta sẽ apply cái này vào cái bài tập cuối cùng của buổi hôm nay, đó là vẫn là cái bài đọc đó. Và ok, answer, try to finish your to finish exercise 8 and 9. Ok, hỏi về ba ông đây, ông Charles, để Lục đây. Sau đó nhìn lại bài 6 xem là cái statement nào trong số 4 cái statement này nó match với ông Charles. Khoa làm bài 8 nhé, chị Linh làm bài 9 để cho nhanh. Chị Linh sẽ focus vào hai người này. Ok. What is the difference between the exercise 6 and 9? No, exercise 6 is just present. Cái bài 6 lúc nãy là chính là tìm cái paragraph tương ứng với từng ông này. Còn lúc nãy em bảo là không cần phải quan tâm đến 4 cái statement đãi, chưa cần phải đọc statement vội. Còn bây giờ mới phải đọc statement này để match. Đấy không? Lúc ấy chỉ cần tìm xem là từng cái thông tin này ở đâu, ở trong đoạn nào ở trong bài thôi. Rồi, cố lên. Xong rồi, xong rồi. Yeah. Thôi Khoa không cần phải điền từ các thứ đâu. Thôi, chọn luôn là statement nào thôi nhá. Statement 1, 2, hay là 3 hay là 4, thế thôi. Không cần phải điền. Ơi, con làm rồi. Làm càng tốt, chọn statement thôi là quan trọng nhất. He forgot. The first that he forgot that he had a wife and children. Đúng rồi. Rồi thế chữa luận được. He forgot that he had a wife and children. Đúng rồi. Just take the information from the text. Yeah. And
He believed. He believed that he made of glass. Đúng rồi. He's crazy, right? That he was made of glass. His son-in-law. His son-in-law had to take over as regent in paragraph B. Very good. Ran around the palace grounds howling. Howling. Howl là hú như một con sói ấy, đúng không? And the last statement the statement consisted không. Nhìn statement nhá. Statement 1 này, he believed himself to be very fragile. What does it mean fragile? Fragile. Hiểu được nghĩa từ này sẽ match được đúng. Chị Linh, do you know what fragile means? Easy to be broken. Đúng rồi, easy to be broken. Nghĩa đen và nghĩa bóng. Cả hai luôn. So? Chính là cái này đấy, khoa này. He believed that he was made of glass. All right, so statement 1. Okay? Yeah, if you know the meaning of fragile, then you'll be able to do statement 1. Sorry, to identify that this is Charles. Okay, fragile, dễ vỡ, mong yếu đuối, dễ vỡ. Dễ vỡ. Okay, dễ vỡ. Right. Chị Linh, Theodore. Theodore statement number 2. He didn't really want to be the ruler. Okay, didn't really want to be the ruler. Đúng không? And George III, statement number 4, supported the advancement of scientific research. Okay, exactly. Number 4. You can look at George III here. Here, right? George, where is George? Paragraph D. Okay. He was the first English king to study the sciences, of which he became a patron, with the construction of the King's Observatory in Richmond amongst his achievements. Okay, so ông này rất là ủng hộ sự phát triển của khoa học, đúng không? Đây, chính là câu này đây. Đấy. Sau đó thì patron nghĩa là người tài trợ, right? Tức là cho tiền để phát triển khoa học. With the construction of the King's Observatory, cái đài thiên văn in Richmond. So he was very much ahead of his time, right? Yeah. Okay. So you can see that for this task type, select from a list. You based on the list, okay? Bám vào cái list đấy và chỉ đọc xung quanh những cái đoạn mà nó chứa những cái từ đấy thôi để tiết kiệm thời gian. Còn nếu mà đọc từng đoạn một là sẽ tốn thời gian rất là nhiều, nên là không nên làm như thế. Okay? Đừng base vào statement mà base vào list. Thế thôi. So I already posted the materials for session 7 on Google Classroom. I'm just gonna add the recording so that Nga can watch again. All right. So yeah, sorry for taking a little bit too much time today, but yeah, again, it's for me it's necessary just to make sure that you understand what to do. And for session 8 on Thursday, we will continue with the listening component, all right, of Unit 5. Okay, see you again on Thursday. Very good job today. Okay, goodbye. Goodbye, good night. Khổ tân khoa. Thank you for spending a lot of time with us. It's okay. Well, I like teaching. That's why I do this. So, okay, good night. See you again on Thursday. Night.